Bạn nghĩ phích cắm chỉ cần cắm vào, thiết bị chạy là xong. Thiết bị vẫn chạy, không có nghĩa là ổ cắm đang an toàn. Và hai cái lỗ nhỏ trên phích cắm dẹt chính là manh mối cho thấy vì sao một điểm cắm lỏng có thể âm thầm biến thành điểm nóng trong nhà bạn. Ngay lúc này, trong nhà bạn có thể đang có một chiếc phích cắm dẹt nằm im dưới chân bàn, sau tivi, cạnh cục sạc laptop hoặc đang cấp điện cho ấm siêu tốc trong bếp. Bạn đã cắm và rút nó hàng nghìn lần, nhưng có một chi tiết nhỏ mà bạn không để ý đến, đó là hai cái lỗ tròn trên hai chấu kim loại. Nhiều người tưởng nó để tiết kiệm kim loại, có người nghĩ nó giúp điện chạy mạnh hơn, nhưng sự thật là hai cái lỗ nhỏ đó từng là một phần của cơ chế khóa giữ cơ học trong thiết kế phích cắm của Harvey Hubbell, được cấp bằng sáng chế tại Mỹ năm 1913. Nó được tạo ra để phích cắm không dễ tuột ra chỉ vì trọng lượng sợi dây hoặc một cú kéo nhẹ. Điều đáng nói là ở Việt Nam hôm nay, câu chuyện này không chỉ là lịch sử kỹ thuật. Chúng ta đang sống giữa đủ loại ổ cắm đa năng, đầu chuyển rẻ tiền, thiết bị Nhật, Mỹ, châu Âu cắm lẫn vào nhau. Và sai lầm nguy hiểm nhất là nghĩ rằng cắm vừa nghĩa là an toàn. Có điện không có nghĩa là tiếp xúc tốt. Một phích cắm lỏng vẫn có thể làm thiết bị chạy, nhưng điểm tiếp xúc bên trong có thể đang nóng lên từng phút. DECODE 360 Lab mến chào quý vị và các bạn. Nếu quý vị muốn tìm hiểu những bí mật nhỏ trong đời sống mà đa số chúng ta vẫn dùng sai mỗi ngày, hãy đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab tiếp tục làm những video hữu ích hơn. Hãy tưởng tượng hơn 100 năm trước, khi điện bắt đầu bước vào đời sống gia đình, mọi thứ chưa gọn gàng như bây giờ. Không có cảnh chúng ta thản nhiên cắm sạc điện thoại ở đầu giường, cắm laptop dưới bàn làm việc hay dùng một ổ nối dài để chia điện cho cả góc phòng. Thời đó, việc kết nối một thiết bị điện vào nguồn chưa thật sự tiện, chưa thật sự chuẩn và quan trọng hơn, chưa thật sự an toàn như chúng ta vẫn nghĩ về điện ngày nay. Trong bối cảnh đó, Harvey Hubbell, một nhà phát minh người Mỹ, nhìn thấy một vấn đề rất đời thường, phích cắm bị tuột. Nghe thì nhỏ, nhưng với điện, nhỏ chưa bao giờ đồng nghĩa với không đáng sợ. Một sợi dây hơi nặng kéo xuống, một cú chạm nhẹ khi đi ngang qua, một đầu cắm không đủ chắc. Và thế là kết nối điện bị lỏng, có thể chập chờn, có thể sinh tia lửa ở đúng nơi mà mắt thường ít khi nhìn thấy. Ngày 17 tháng 6 năm 1913, Hubbell được cấp bằng sáng chế Hoa Kỳ số 1.064,833 cho thiết kế có tên Separable Attachment Plug. Trong mô tả kỹ thuật, ông không chỉ nghĩ đến chuyện làm sao cho phích cắm vào được, mà còn nghĩ đến chuyện làm sao để nó được giữ lại vừa đủ chắc. Chấu cắm có phần lõm, còn bên trong bộ tiếp xúc có những lá lò xo với gờ nhỏ. Khi phích được đẩy vào, gờ đó ăn vào phần lõm, tạo ra một kiểu khóa giữ tạm thời. Tôi thấy chi tiết này rất đáng suy nghĩ, vì hóa ra hai cái lỗ nhỏ mà chúng ta tưởng là vô nghĩa lại sinh ra từ một nỗi lo rất thực tế, phích cắm lỏng. Và hơn một thế kỷ sau, nỗi lo đó vẫn chưa biến mất, nó chỉ đổi hình dạng. Liên hệ ở Việt Nam, hai cái lỗ nhỏ đó nằm trong những ổ cắm đa năng đã rão, những đầu chuyển rẻ tiền, những ổ nối dài cắm ấm siêu tốc, bếp lẩu, máy sấy tóc. Vấn đề không còn là phích có vào được hay không, vấn đề là nó có đang bám đủ chắc để an toàn hay không. Và nếu một thiết kế hơn 100 năm trước đã phải tính đến chuyện phích cắm bị tuột, thì có lẽ chúng ta không nên tiếp tục xem một chiếc ổ cắm lỏng trong nhà là chuyện bình thường. Và đây là phần mà nhiều người hiểu sai nhất, cái lỗ đó không sinh ra để dẫn điện. Nghe lạ không? Một chi tiết nằm ngay trên chấu kim loại của phích cắm, nhưng công dụng quan trọng nhất của nó ban đầu lại không phải là cho dòng điện đi qua. Cái lỗ không phải đường đi riêng của dòng điện truyền qua phần kim loại tiếp xúc giữa chấu và lá đồng. Hãy tưởng tượng bên trong ổ cắm không chỉ có hai miếng kim loại đứng chờ phích cắm trượt vào. Trong thiết kế của Harvey Hubbell, bên trong đó có những lá lò xo nhỏ, trên lá lò xo có gờ nhô ra. Còn trên chấu cắm thì có phần lõm hoặc lỗ. Khi bạn đẩy phích vào, chấu cắm trượt qua lá lò xo, rồi đến đúng vị trí, cái gờ ấy bập vào lỗ. Một cú khựng rất nhẹ, nhưng đủ để giữ phích lại. Đó là cơ chế khóa giữ tạm thời, không phải khóa chết, không phải cắm vào rồi mắc kẹt. Nó chỉ tạo ra một lực giữ vừa đủ để phích không tự tuột vì dây nặng, vì rung nhẹ hoặc vì ai đó vô tình chạm vào. Khi bạn cầm đầu phích và kéo thẳng ra, lò xo nhường chỗ, gờ trượt ra khỏi lỗ, phích vẫn được rút bình thường. Điều này quan trọng hơn chúng ta tưởng, vì trong điện dân dụng, nguy hiểm nhiều khi không bắt đầu bằng tiếng nổ lớn hay sự cố rõ ràng. Nó bắt đầu bằng một điểm tiếp xúc lỏng, một chiếc phích cắm hơi lung lay, một ổ cắm đã rão nhưng vẫn dùng, thiết bị vẫn chạy, đèn vẫn sáng, nước vẫn sôi, nên chúng ta tưởng mọi thứ ổn. Nhưng bên trong điểm tiếp xúc kém đó, điện trở tiếp xúc có thể tăng lên, nhiệt có thể tích tụ, và dấu hiệu đầu tiên đôi khi chỉ là chân cắm nóng, cháy đen hoặc có mùi khét nhẹ. Đó là lý do tiêu chuẩn an toàn, không xem lực giữ phích cắm là chuyện cảm tính. Trong các tài liệu liên quan đến UL498, bài kiểm tra giữ phích yêu cầu với một số cấu hình như 115R, receptacle, ổ cắm, 515R, 520R, 615R và 620R,
ổ cắm phải giữ được phích sao cho cần lực lớn hơn 13 Newton, tức khoảng 3 pound force mới rút được phích ra trong bài thử. Các tài liệu này cũng nhắc đến phích thử có Deaton Tools theo ANSINEMAVKD6. Vậy nên, hai cái lỗ nhỏ không làm điện mạnh hơn. Nó nhắc chúng ta một điều lạnh hơn nhiều, phích cắm phải bám chắc, vì tiếp xúc lỏng là nơi an toàn bắt đầu thất bại. Nhưng vấn đề lớn nhất không nằm ở thiết kế của Hubble. Nó nằm ngay dưới chân bàn, sau tủ lạnh, cạnh bếp lẩu, phía sau máy giặt hoặc trong cái ổ cắm đa năng mà rất nhiều gia đình Việt đang dùng mỗi ngày. Điều khiến tôi lo hơn là chúng ta đang cắm những chiếc phích đến từ nhiều chuẩn khác nhau vào những ổ cắm mà đôi khi chỉ cần vừa lỗ là được xem như an toàn. Nhưng điện không vận hành bằng cảm giác yên tâm của chúng ta. Theo IEC World Plug, phích Type A là loại hai chấu dẹt song song, còn Type B có thêm chân tiếp điện. Đây là kiểu thường gặp ở Mỹ, Nhật Bản và một số thiết bị nhập khẩu. Trong khi đó, ở Việt Nam, chúng ta lại sống trong một môi trường rất pha trộn, phích dẹt, phích tròn, đầu chuyển, ổ nối dài, ổ đa năng, thiết bị Nhật, thiết bị Mỹ, đồ châu Âu, tất cả cùng xuất hiện trong một căn nhà. Nguồn điện dân dụng ở Việt Nam phổ biến là 220V, V, 50Hz và tiêu chuẩn Việt Nam 6188-1/2007, tương đương IEC 60884-1/2002 cũng đặt ra yêu cầu chung cho phích cắm và ổ cắm dùng trong gia đình. Nghe thì có vẻ rất tiêu chuẩn, nhưng đời sống thật lại khác. Một chiếc ổ cắm đa năng có thể cho bạn cảm giác tiện lợi vì cái gì cũng cắm được. Nhưng nếu lá đồng bên trong mỏng, đã rão, kẹp yếu hoặc thiết kế chỉ cố làm sao nhận được nhiều loại chân cắm thì phích cắm có thể vẫn vào điện, nhưng điểm tiếp xúc bên trong lại không còn chắc, và chính chỗ lỏng lẻo đó mới là thứ đáng sợ. Bạn có thể đã thấy cảnh này rồi, cắm ấm siêu tốc vào ổ nối dài, vài phút sau đầu phích nóng lên. Cắm bếp lẩu, ổ cắm có mùi khét nhẹ, rút phích ra thấy chân kim loại có vệt đen. Máy sấy tóc vẫn chạy, nhưng ổ cắm hơi lỏng, chỉ cần chạm nhẹ là lung lay. Nhiều người nhìn thấy vậy rồi vẫn dùng tiếp, vì nghĩ nó vẫn chạy mà. Đó là cái bẫy. Vẫn chạy không có nghĩa là an toàn, có điện không có nghĩa là tiếp xúc tốt. Khi tiếp xúc lỏng, điện trở tại điểm chạm có thể tăng, nhiệt có thể tích lại ở đúng vị trí nhỏ nhất, kín nhất, ít được nhìn thấy nhất. Và nếu thiết bị đang dùng là loại công suất cao, rủi ro càng không nên xem nhẹ. Tôi không nói hai cái lỗ trên phích cắm là nguy hiểm. Ngược lại, bản thân nó từng là một chi tiết thông minh. Nhưng khi một thiết kế thuộc hệ phích dẹt được đưa vào một ổ cắm đa năng lỏng lẻo, không còn giữ chắc, thì lợi ích cơ học ban đầu gần như biến mất. Lúc đó, thứ cần kiểm tra không phải là cái lỗ, mà là độ chắc của toàn bộ điểm cắm. Vì vậy, nếu trong nhà bạn có ổ cắm mà phích cắm lỏng, nóng, cháy đen, có mùi khét hoặc phải lắc qua lắc lại mới có điện, đừng xem đó là chuyện bình thường. Đừng bẻ trấu, đừng nhét cố, đừng dùng ổ đa năng rẻ tiền cho ấm siêu tốc, bếp điện, máy sấy, lò vi sóng rồi hy vọng mọi thứ ổn. Và câu hỏi quan trọng nhất bây giờ là ổ cắm trong nhà bạn có đang giữ phích đủ chắc để bảo vệ bạn không? Vậy cách đúng là gì? Sau tất cả, điều tôi muốn quý vị mang theo không phải chỉ là kiến thức về hai cái lỗ nhỏ trên phích cắm. Nó là một lời nhắc rất thật, trong đời sống hiện đại, có những thứ chúng ta dùng mỗi ngày nhưng chưa chắc đã hiểu đúng. Một chi tiết tưởng như vô nghĩa lại từng được Harvey Hubble đưa vào thiết kế phích cắm từ năm 1913 để giải quyết một vấn đề rất thực tế, giữ cho phích không dễ bị tuột, giúp điểm tiếp xúc ổn định hơn. Bài học sâu sắc ở đây là đừng bao giờ xem thường những dấu hiệu nhỏ. Một ổ cắm lỏng, một đầu phích nóng, một vệt cháy đen, một mùi khét nhẹ có thể là tín hiệu cảnh báo sớm mà chúng ta đã bỏ qua quá lâu. Áp dụng vào cuộc sống hôm nay rất đơn giản, hãy kiểm tra lại những ổ cắm đang dùng. Kiểm tra phích có lỏng không? Rút ra xem chân cắm có đen không? Sờ nhẹ phần đầu phích sau khi dùng thiết bị công suất cao, nếu nóng bất thường thì dừng dùng và thay bằng ổ cắm chất lượng hơn hoặc nhờ người có chuyên môn kiểm tra. Không dùng ổ nối dài rẻ cũ cho bếp điện, ấm siêu tốc, máy sấy. Quý vị có từng gặp tình trạng phích cắm bị lỏng, nóng hoặc cháy đen trong nhà chưa? Hãy comment xuống bên dưới để mọi người cùng tham khảo kinh nghiệm. Và nếu thấy nội dung này hữu ích, hãy xem thêm các video khác của kênh và đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab có động lực làm tiếp những nội dung hay hơn. Cảm ơn quý vị và các bạn, hẹn gặp lại.